Mình dùng len cotton mill kim móc 2.5mm. Các bạn làm giúp mình vòng tròn ma thuật gồm 6 mũi đơn. Vòng thứ hai, các bạn móc giúp mình mỗi chân len 2 mũi đơn. Như vậy chúng ta sẽ tăng 6 mũi ở vòng thứ hai. Tổng cộng vòng thứ hai mình sẽ có 12 mũi đơn. Sau khi xong vòng thứ hai, các bạn lại móc giùm mình vòng thứ ba. Vòng thứ ba mình sẽ móc một mũi bình thường và một mũi tăng. Chân len đầu tiên móc mũi đơn bình thường. Chân len kế tiếp sẽ là một mũi tăng. Tiếp theo một mũi đơn. Mũi tăng. Các bạn lặp lại như vậy cho đến hết vòng giúp mình, cứ một mũi đơn và một mũi tăng 6 lần. Các bạn móc tiếp hàng thứ tư. Hàng thứ tư mình sẽ móc 2 mũi bình thường, một mũi tăng. Chân len đầu tiên là một mũi đơn bình thường. Kế tiếp sẽ là một mũi tăng. Chân len kế bên mũi đơn bình thường. Các bạn lặp lại như vậy thêm 5 lần nữa giúp mình xung quanh vòng này. Một đơn. Một mũi tăng. Một mũi đơn. Hàng thứ 5 các bạn móc giúp mình 3 mũi bình thường và một mũi tăng. 3 chân len đầu tiên móc mũi đơn bình thường giúp mình. 1 2 3. Kế đến một mũi tăng. Móc 2 mũi đơn chung chân. Các bạn lặp lại cái cụm này thêm 5 lần nữa xung quanh giúp mình. 3 mũi bình thường, một mũi tăng. Sau khi xong vòng thứ 5, các bạn lại tiếp tục móc vòng thứ 6. Ở vòng thứ 6 mình sẽ không tăng. Móc giúp mình mỗi chân len một mũi đơn. Lặp lại như vậy cho đến hết vòng giúp mình, mỗi chân len một mũi đơn. Hàng thứ 7 các bạn lại móc 4 mũi bình thường, một mũi tăng. Và tản mũi tăng ra mình sẽ móc 2 chân len đầu tiên là mũi đơn. Chân len kế tiếp một mũi tăng. Móc 2 mũi đơn chung chân. 2 chân len kế bên mũi đơn bình thường. Các bạn lặp lại cái cụm này thêm 5 lần nữa xung quanh vòng tròn giúp mình. 2 mũi bình thường, một mũi tăng và 2 mũi bình thường. Xong cái vòng thứ 7, bạn lại móc giúp mình vòng 8, 9, mỗi chân len một mũi đơn không tăng.
bạn cứ lặp lại mỗi đơn như vậy cho đến hết vòng thứ 8 và lặp lại thêm một vòng thứ 9 giúp mình. Xong vòng thứ 9 các bạn lại móc giúp mình cái vòng thứ 10. Ở vòng 10 mình sẽ móc 5 mũi bình thường và một mũi tăng. 5 chân len đầu tiên móc giúp mình mũi đơn bình thường. 3 4 5 và ở đây sẽ là một mũi tăng. Móc 2 mũi đơn chung chân. Các bạn lặp lại cái cụm này thêm 5 lần nữa xung quanh vòng tròn. 5 mũi bình thường và một mũi tăng. Móc tiếp giúp mình vòng 11, 12. 11, 12 các bạn móc giùm mình mỗi chân len một mũi đơn không tăng. Lặp lại như vậy cho đến hết vòng 11, móc thêm một vòng 12 giúp mình. Vòng 13 các bạn giảm mũi giúp mình, móc giúp mình 5 mũi bình thường và một mũi giảm. 1 2 3 4 5. 2 chân len kế bên giảm mũi giúp mình. 1 2 3 4 5. Lặp lại như vậy cho đến hết vòng giùm mình. Vòng 14 tiếp tục giảm giúp mình 4 mũi bình thường và một mũi giảm. Như vậy 2 chân len đầu tiên móc mũi đơn giúp mình 1 2 và mình giảm mũi ở giữa này. 1 2. Các bạn lặp lại như vậy cho đến hết vòng giúp mình. 2 mũi bình thường, một mũi giảm, 2 mũi bình thường. Vòng 15 các bạn lại móc giúp mình 3 mũi bình thường và một mũi giảm. Như vậy ở đây 3 chân len đầu tiên móc mũi đơn bình thường giúp mình. Hai chân len kế tiếp giảm thành 1. Các bạn lặp lại như vậy cho đến hết vòng giúp mình. 3 mũi bình thường, một mũi giảm. Cho mình vòng 16, 2 mũi bình thường và một mũi giảm. Như vậy chân len đầu tiên mình sẽ móc là một mũi đơn. Chân len kế bên móc giảm mũi giúp mình. Và chân len kế tiếp mũi đơn. Lặp lại như vậy 6 lần giúp mình xung quanh cái này. 2 mũi bình thường, một mũi giảm, 2 mũi bình thường, một mũi giảm. Sau khi xong vòng 16 thì các bạn dồn len vào giúp mình và móc giùm mình vòng thứ 17. Vòng thứ 17 các bạn cứ giảm mũi liên tục giúp mình cho đến khi nào khép kín vòng tròn là được. Các bạn cứ lặp lại như vậy xung quanh vòng tròn này cho đến khi khép kín lại. Các bạn khâu xong cái phần thân gà như thế này, các bạn sẽ móc giúp mình 2 cái cánh gà ở đây. Cánh này các bạn sẽ móc giúp mình. Một bính, 2 bính, 3 bính. Trong ô trống đầu tiên các bạn sẽ móc giúp mình
2 mũi kép đơn. Kế đến là 2 bính và 1 mũi dời. Móc 1 bính để giữ chân len lại, cắt len dài một xíu, lát chúng ta khâu vào. Xong cái phần cánh này các bạn sẽ móc giùm mình phần chân. Ở đây mình sẽ làm 2 phần chân như thế này. Phần chân các bạn sẽ móc giúp mình vòng tròn ma thuật. Ở đây sẽ là 1 bính. Trong vòng tròn này móc giúp mình mũi đơn, 1 mũi nửa kép, 2 mũi nửa kép, 3 mũi nửa kép, 1 mũi đơn, 2 mũi đơn. Các bạn dùng mũi dời nối vào và cắt len đi giúp mình. Lại thay len màu đỏ móc giùm mình cái màu. Ở đây sẽ móc giúp mình lên 7 bính. 1 2 3 4 5 6 7 và chân len thứ tư tính từ mũi len trên kim. Móc vào đây giúp mình mũi kép đơn thứ nhất, chân len kế bên mũi kép đơn thứ hai. Kế đến sẽ là 1 bính, 2 bính. Và phía dưới này móc giúp mình ở đây 1 mũi dời. Chân len kế bên móc giúp mình 1 mũi đơn. Sau đó móc lên 1 bính và 1 mũi dời vào chân len phía dưới. Móc lên 1 bính giữ chân len, cắt len đi giúp mình. Sau đó các bạn sẽ khâu giúp mình cái phần màu ở trên đầu. Chân các bạn khâu cái màu khác giúp mình và cánh ở hai bên.